chưa bao giờ quan tâm tới chính trị, chứ đừng nói gì tới chuyện đi bầu ha. Đó, mà tới bây giờ là nhất quyết là phải đi bầu, dù có chết cũng phải lăn ra bầu rồi mới chết. Đó, thì anh có một cái ông anh họ, ông anh đó ông đã lấy hết toàn bộ bằng lái của mọi người trong nhà để mà anh đăng ký đi bầu, như là register to vote á, thấy chưa? Và cái ngày đó, anh nói với mọi người là nhớ xin nghỉ để cùng nhau đi bầu. Oh, Đó, wow! anh chưa bao giờ thấy một cái sự hăm hở đi bầu nó lên cao tới mức đó. Chào mọi người quay trở lại với chuyện của Linh. Well, chắc mọi người cũng đã biết rằng là cộng đồng người Việt trong và ngoài nước đang tranh cãi chia rẽ rất là nhiều bởi vì chính trị Hoa Kỳ. Việc chống Trump hay ủng hộ Trump thì gần như đang trở thành câu chuyện tranh cãi hàng ngày. Tuy nhiên có một điều không thể phủ nhận, đó chính là ông Trump đã khiến người Việt mình trở nên quan tâm đến chính trị hơn, hay cụ thể là chính trị Hoa Kỳ. Và nhất là chỉ còn 3 tháng nữa thôi thì nền chính trị Hoa Kỳ sẽ có thể bước sang một bước ngoặt mới. Đó chính là cuộc bầu cử tổng thống Hoa Kỳ vào tháng 11 sắp tới. Chính vì vậy hôm nay Linh sẽ trò chuyện với một người bạn ở bên bang Texas, bang có số người Việt lớn thứ 2 Hoa Kỳ chỉ sau California. Và anh ấy sẽ chia sẻ xem là kể từ khi lên làm tổng thống thì ông Trump đã tác động đến cộng đồng người Việt mình như thế nào, khiến họ quan tâm đến chính trị tới đâu. Mọi người hãy cùng lắng nghe nhé. Dạ, anh tên Trí ha. Thì hiện anh đang sống tại thành phố và cũng là thủ phủ tên là Austin, thuộc bang Texas, Hoa Kỳ. Từ trước năm 2016 á, thì anh cũng có quan tâm tới chính trị, nhưng chỉ là chính trị của lịch sử chiến tranh Việt Nam. Nhưng kể từ năm 2016 á, thì anh lại bắt đầu tập trung chuyển hướng xoay qua chính trị Hoa Kỳ, vì anh nhận thấy được là những cái diễn biến đang diễn ra của chính trị Hoa Kỳ á, nó tác động trực tiếp luôn vào cuộc sống của anh và của chính gia đình anh. Thế trước giờ anh thấy trong cái cộng đồng người Việt ở Texas đó thì họ có quan tâm đến chính trị không? Họ quan tâm đến chính trị Việt Nam hay là chính trị Mỹ? Thời trước Trump á, thì cái chính trị của người Việt Nam đó em, anh thấy là những cái cô chú mà coi như là thế hệ 1 đó, thì em biết mà ở đây á là họ coi như là weekend hay là bình thường họ hay đi ra mấy cái khu mà chợ châu Á để mà họ ngồi ăn bánh mì rồi uống cà phê rồi bàn chuyện chính trị đó. Thế giờ đó, thì những lúc mà anh đi nghe qua đó, thì anh thấy là phần lớn là bàn về chính trị Việt Nam, và đặc biệt là những gì đang xảy ra ở Việt Nam và cuộc chiến Việt Nam. Nhưng mà sau khi Trump lên đó, thì anh cảm thấy được rằng những người quanh mình họ bàn về chính trị nhiều hơn. Một cái điều mắc cười là lại không bàn về chính trị của Mỹ, mà lại bàn về chính trị Việt Nam dưới thời Trump. Theo như anh thấy là 10 người, hết 8 người nói rằng tôi ủng hộ Trump vì Trump thẳng thắn lên tiếng chống Trung Quốc. Ồ, yeah, Đó, đúng rồi, đúng rồi. đó. Thì khi họ nghĩ rằng nếu Trump dám lên tiếng chống đối với Trung Quốc, có nghĩa là Trung Quốc sẽ phải đối đầu với Hoa Kỳ. Và khi Trung Quốc đối đầu với Hoa Kỳ đó, sự suy yếu của Trung Quốc đó sẽ giúp Việt Nam thoát khỏi sự kèm cặp của Trung Quốc. Thì họ rất quan tâm tới những gì Trump nói và sẽ làm cho Trung Quốc. Cái điểm anh phải cho Trump là một cái credit là ông đã giúp cho mọi người từ mọi thành phần trở nên quan tâm với chính trị nhiều hơn, và đó là điều cần làm cho một công dân của một quốc gia. Người ta nói thường đàn ông quan tâm tới chính trị nhiều hơn là phụ nữ, đặc biệt là trong cái cộng đồng người Việt Nam. Đó, thì bây giờ anh lại thấy là chính những cái người phụ nữ họ cũng bàn về chính trị, họ cũng quan tâm với chính trị. Em biết là hồi tuần trước anh nhận được một cú điện thoại, thì cái người này đó là một cái người mà cả đời anh nghĩ rằng sẽ không bao giờ, nếu có nói chuyện nó sẽ không bao giờ là chuyện chính trị. Vậy mà khi mà gọi qua cho anh hỏi anh liền một câu: sao em dạo này quan tâm tới chính trị nhiều quá ha? Đó, thì khi mà anh nghe cái đó anh tưởng là nói móc anh, phải không? Anh nói là tại vì em thấy những cái chứng tai gai mắt mà em kìm không được trong lòng, cho nên em tức quá, em phải bung ra cho em đỡ tức. Đó, thì cái người đó lại nói là chị rất hiểu và ủng hộ những chuyện em làm. Anh nghe tới đó anh điếng người em, anh điếng người. Rồi đó em biết không, chị mới kể hết cho anh nghe những cái phiền muộn của chị, cũng giống y như anh vậy đó. Và chưa bao giờ chị thấy người thân, bạn bè, bà con mâu thuẫn với nhau, sẵn sàng từ mặt với nhau chỉ vì thích hoặc không thích Trump.
trong cuộc nói chuyện đó anh mới hỏi chị, ok em biết là chị cũng thấy phiền muộn như em đó, nhưng mà chị nói rõ cho em nghe coi là chị sẽ làm cái gì để chị giải quyết cái chuyện đó ngoài cái việc là mình tâm sự với nhau. Thì chị mới nói rằng á, không chỉ có chị đâu mà toàn bộ những cái người họ hàng khác ở trong nhà đó, họ đã coi như là đăng ký đi bầu hết rồi. Là một cái chuyện mà trong gia đình anh chưa bao giờ làm. Là tại vì á, em biết cái người mình cứ nghĩ á, đặc biệt là những ở tuổi trẻ 30 đi, cũng không phải trẻ lắm nhưng mà cứ cho là trẻ đi ha, so với những cô chú kia nó chưa bao giờ quan tâm tới chính trị, chứ đừng nói gì tới chuyện đi bầu đó. Mà tới bây giờ là nhất quyết là phải đi bầu, dù có chết cũng phải lăn ra bầu rồi mới chết đó. Thì anh có một cái ông anh họ sống bên tiểu bang khác đó, chị nói với anh đó là ông anh đó ông đã lấy hết toàn bộ bằng lái của mọi người trong nhà để mà anh đăng ký đi bầu, như là register to vote á, thấy chưa? Và cái ngày đó anh nói với người là nhớ xin nghỉ để cùng nhau đi bầu. Wow. Đó. Anh chưa bao giờ thấy một cái sự hăm hở đi bầu nó lên cao tới mức đó, thấy chưa? Và nói chi cho sai em, chính anh đây nha, chính anh đây, anh cũng làm điều tương tự ở bên Texas này. Anh lấy hết toàn bộ những bằng lái của những người mà anh quen á, anh đăng ký cho họ đi bầu hết. Và anh nói luôn, nếu không muốn sống trong cái cảnh này á thì anh hơi bài chút, nhất đích lên mà đi bầu. Còn không là cứ sẽ ngủ hoài trong cơn ác mộng đó. Thì tính tới thời điểm này á, toàn bộ nhà anh á, bên nội lẫn bên ngoài, chúng tôi đã sẵn sàng đi bầu. Anh sẽ nói điều đó. Wow, this is the first time I hear something like this. Vì khi em ở Cali á, em ở bên đó thì gần như là bang đó là rất là nhiều người Việt rồi. Là mỗi lần khi mà nói đến bầu cử địa phương là mọi người đã rất là thờ ơ rồi. Em ở bên đó khi mà diễn ra cuộc bầu cử thứ hai, nhiệm kỳ thứ hai của ông Obama đó, thì mọi người coi cái bầu cử giống như mọi người coi show phim vậy á. Tức là coi cho biết gì thôi, chứ họ cũng không nghĩ là họ có một phần ở trong cái chuyện đó. Nên thành ra lần này em cảm thấy nó khác đúng không? Anh xin thêm cái điểm của em ha. Em nói cái từ mà cái thời bầu cử Obama đó coi như là coi phim á, là một cái từ hoàn toàn chính xác. Tại vì anh còn nhớ vào cái thời điểm đó anh còn nhớ mà là anh với nhà anh á, mở tivi lên coi á, nhưng mà một cái tâm trạng nó rất là thoải mái em. Thấy chưa? Có nghĩa là coi thì coi nó giống như là một cái tivi show vậy đó, coi như mình coi chứ tại mình biết nó cũng không ảnh hưởng gì tới mình. Thấy chưa? Đó, mặc dù anh biết cái suy nghĩ đó nó là không đúng. Thấy chưa? Đó, nhưng mà anh xin chắc chắn với em rằng á, cái đợt bầu cử sắp tới á, nó sẽ như là một cái phim kinh dị. Họ không biết rằng á, nhân vật chính á, sẽ thắng bầu cử hay là cái nhân vật ác á, sẽ lại thắng bầu cử. Anh nói cho em nghe nè, tim sẽ đập rất mạnh, tay sẽ đổ mồ hôi và đầu óc nó sẽ cực kỳ căng thẳng. Đó là cái cuốn phim tiếp theo vào tháng 11 này, cuốn phim về mùa bầu cử Mỹ năm 2020, phim kinh dị Mỹ. American Horror Story. Oh my god. Anh có biết một cái người quen, cô này chừng năm mấy tuổi. Cổ là một cái chủ của một cái tiệm bán đồ ở trong khu người Việt Nam ở bên đây nè. Lúc trước á, lúc mà anh mới biết cái tiệm đó anh tới anh chỉ mua đồ thì mình cũng chào xã giao thôi, chứ em biết mà đâu có cái người nào mà em chỉ gặp em đâu có mang chuyện chính trị ra em bàn em, đúng không? Nó kỳ lắm, đúng không? Nó giống như là một vấn đề cực kỳ nhạy cảm, thấy chưa? Đó, nhất là thời điểm này. Chính xác, nó giống như là một khi đã mang ra bàn thì có hai khả năng, một là thân với nhau, hai là từ mà không bao giờ tới tiệm. Yeah, nó căng thẳng tới mức đó, thấy chưa? Đó. Rồi có một ngày đẹp trời nha, anh không hiểu vì cái lý do gì mà tự nhiên cổ buộc mười á, cổ nói vậy nè: mẹ nó, cái thằng khốn nạn này bao giờ nó mới xuống. Mà lúc đó đúng không, cổ nói nhỏ lắm, biết không? Thấy chưa? Đó, nhưng mà anh lúc mà anh đang đứng anh lựa đồ, anh nghe nha, anh nói là cái thằng khốn này nó chỉ có một thằng thôi à, chắc là nó đó. Cái anh mới hỏi cổ, đúng rồi cô, khi nào nó mới xuống? Cái cổ nhìn anh, cổ nói: ủa con cũng ghét nó hả?
Dạ con ghét đó đó. Bây giờ tức là sao, khi mà anh nói chuyện với cậu á, mình chưa có nói thẳng tới cái chữ Trump nha, mình phải dùng cái từ nó thôi, nhưng mà nếu khi mà nói ghét nó mà biết nó là ai á, là mình cùng quan điểm. Đó, đó, thế là từ đó đó em biết không, cổ giống như là nó gọi là tức nước vỡ bờ đó em. Tức là sao, cổ cũng gặp cái tình trạng, là cổ không có ai để cổ chia sẻ những cái bức xúc của cổ, tại vì xung quanh cổ á toàn là những người ủng hộ không thôi, thấy chưa. Đó, cho nên khi mà cô gặp được anh á, nó giống như là hai cái cầu á, nó nối lại được với nhau á. Trời ơi, ngồi xuống mà nói chuyện với cổ, anh ngồi mà anh nghe nha, cổ than quá trời than luôn. Cổ nói là trời ơi trời, làm sao mà tôi dám cho con tôi coi tivi cái người lãnh đạo như thế này trời, rồi làm sao mà có thể buộc miệng ra nói những cái lời như thế này, rồi tại sao người nhà của tôi á lại không thấy được những cái đạo đức suy đồi, bà lại đi ủng hộ một cái người như thế này, để rồi bây giờ tôi không còn nhìn mặt họ nữa. Nó thấy chưa đó, nghe đau lòng quá. thì em biết á, nghe đau lòng quá, thì anh có cảm giác như là những cái người phụ nữ mà anh biết á, mà khi mà bàn về chính trị và ông Trump á, là họ bàn thiên về cái đạo đức nhiều hơn, có nghĩa là cách nói cái nhân chuyện cách và cái hay là thái những độ cái đúng việc không? đúng cái nhân cách và cái thái độ, chứ thực ra họ cũng không có biết nhiều về cái policy đâu. Thì cậu mới nói đó, là cậu nói là ở đời á, một cái người lãnh đạo á, là phải có tài, và nó đi đôi với cái chữ đức nha. Còn cái ông này á, tài thì không thấy, mà đức á, là đã dục vô cái lọ mắm thối rồi. Đó, đó, cho nên cậu không thể chấp nhận được một cái người lãnh đạo như vậy là một cái người lãnh đạo của một cái siêu cường quốc. Là tại vì cậu cũng có báo, cậu thấy là những cái nước châu Âu họ cũng bắt đầu lên tiếng, họ mỉa mai tổng thống Mỹ. Và đặc biệt á, là cậu có coi một cái đoạn video á, khi mà người ta phỏng vấn cái ông thủ tướng của Canada đó em, về như là ổng có cảm nhận gì về tổng thống Trump đó. Trong lúc 21 giây đó, nó dài như thiên thu. I'd like to ask you what you think about that, and if you don't want to comment, what message do you think you're sending? We all watch in horror. Nhưng mà cô đó cụ thể cô ấy than phiền về cái gì về ông Trump vậy anh? Là cổ nói là thứ nhất là cổ nói về cái vấn đề tôn giáo. Tại cổ cũng là đạo Thiên Chúa. Anh cũng sẽ nói thêm nha. Cổ là người Cộng hòa nha. À, cái cô bán hàng đó là người của đảng Cộng hòa, trước giờ bỏ phiếu cho đảng Cộng hòa. Đúng. Và cũng là người theo đạo luôn. Đúng. Đó, cho nên á, cổ nói như thế này nè, tôi không thể chấp nhận được một con người như thế này bán bộ đạo của tôi, là tại vì em biết á, theo cái Thiên Chúa giáo đó, họ không đồng ý cho cái chuyện ly dị hoặc lấy nhiều vợ nha. Đó là cái nhất đó. Cái thứ hai á, là em phải nhớ, em phải biết như thế này nè. Theo những cái 10 cái điều răn đe của đạo Thiên Chúa đó, thì một trong những cái điều đó nói là mình phải thương mọi người và thương luôn cả kẻ thù của chính mình. Thì cô nói tất cả những cái điều răn đe của đạo Thiên Chúa đó, ông Trump á, ông phá hết rồi nha. Đi nhà thờ thì cũng không thấy đi, rồi vợ thì 3-4 đời vợ, mở miệng ra đó thì nói toàn những lời nói dối. Mà em biết nói dối thì đâu cần phải đạo Thiên Chúa đâu, đạo nào cũng lên án hết. Em biết mà, nói dối là một trong những cái nghiệp nặng nhất của đạo Phật nữa đó. Đó, thì cô nói đó, tôi không thể chấp nhận được những cái người, đặc biệt là người Việt Nam, lại nói rằng á, ông Trump á, là do Thiên Chúa phái xuống. Đó là một cái sự bán bổ. Là tại sao tất cả những cái đời tổng thống trước á, em có thấy ai làm như vậy không? Thì cô này á, cổ là một cái người theo Công giáo mà, cho nên cô không thể chấp nhận được cái chuyện đó. Và cô không hiểu là tại sao có nhiều người Công giáo lại đi ủng hộ cái người như thế này. Cổ nói rằng á, ông Trump này, ông đâu phải là người của đảng Cộng hòa. Trước đây ổng là người của đảng Dân Chủ, rồi sau này á, ổng mới nhảy qua đảng Cộng hòa. Cổ nói rằng ông này á, chỉ là mượn gió bẻ măng, coi như là gió bên nào thì nghiêng bên đó đó. Đối với cổ, ổng không phải là người của Công giáo, và ổng cũng không phải là người của một đảng Cộng hòa chân chính.
Dạ, thì điều cuối anh muốn nói á, là tất cả những người Việt Nam ơi, tổng thống Mỹ á, đi qua từng thời kỳ ha, nhưng mà cái mối giao hảo, cái tình người, đặc biệt là tình người đồng hương với nhau người Việt Nam đó, nó nên còn. Cho nên mình đừng có vì nhất thời bất đồng quan điểm mà mình lăng mạ nhau rồi mình từ mặt nhau. Đó là một cái điều không nên làm. Đó, thì mong mọi người á, vào tháng 11 này á, hãy cùng nhau đi thực hiện quyền công dân, đó là quyền đi bầu. Bầu cho ai mình cảm thấy có lợi cho đất nước thì xin bầu. Vậy thôi.